Vâng, chào các bạn, mình là Hoàng Thiện đến từ Chơi Việt Nam. Trong cái video này là series đầu tiên mà series hướng dẫn đến các bạn cách tham gia thị trường đầu tư crypto đơn giản nhất, phương pháp đơn giản nhất đó chính là trader, holder và đánh future margin. Thì mình sẽ hướng dẫn cụ thể chi tiết như sau. Những cái bạn nào đã biết cái này rồi chúng ta sẽ bỏ qua video này, chúng ta sẽ tìm video khác để xem. Còn những bạn nào chưa biết về cái này thì cụ thể hãy xem chi tiết vì mình sẽ hướng dẫn khá là chi tiết nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ nhìn màn hình. Khi các bạn muốn tham gia vào để đầu tư hold trade, chúng ta cần phải tạo tài khoản thì mình đã có video hướng dẫn rồi, nhưng mà các bạn cụ thể trong cái video các bạn kéo xuống phần mô tả thì bấm vào phần hiển thị thêm này, thì ở đây sẽ là một cái danh sách mà bên mình đã có cái link dẫn để về các group Telegram. Vì sao phải dùng Telegram? Là vì trên Telegram có thể nốt lại tất cả các cái kèo của Chơi Việt Nam để các bạn có thể xem và có thể xem lại nhiều lần không bị trôi đi nha. Thì các bạn join bấm vào đây và join. Thì đề nghị các bạn là này, nếu như dùng Facebook thì bấm vào các đường link Facebook trên này để vào join các nhóm Facebook bên mình. Còn nếu như các bạn chưa có Telegram thì nên tạo một tài khoản Telegram trên máy tính hay điện thoại, sau đấy join các cái đường link trên này để xem các cái nhóm bên mình nhé. Đây có hai nhóm chat và nhóm kèo trên này. Bên cạnh đấy thì bên mình cũng giới thiệu các bạn những cái sàn bên mình đang share, thì có đường link dẹp trên này, các bạn tạo tài khoản trên đường link dẹp trên này, nhất là Binance. Thì bên mình thường đánh các kèo chia sẻ trên Binance. Thì khi các bạn tạo tài khoản trên Binance xong rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục cái bước thứ hai sẽ là nạp tiền vào và chơi. Thì cụ thể từng bước thì hai cái việc là tạo tài khoản ở trên sàn MXC hay là sàn về Binance thì bên mình đã có hai cái video này rồi. Thì cụ thể đường link dẫn các bạn xem màn hình. Ok. Các bạn có thể dừng video này và xem cụ thể cách hướng dẫn tạo tài khoản ở trên hai cái video mình vừa share hồi nãy. Ok nhá. Khi đã tạo tài khoản xong rồi chúng ta sẽ làm bước tiếp theo là đăng nhập tài khoản và bắt đầu chơi. Thì bây giờ mình sẽ mở cái tài khoản Binance mình đăng nhập sẵn này. Mình sẽ hướng dẫn tài khoản Binance vì tất cả các cái sàn khác đều tương tự Binance cả. Binance là cái sàn hiện tại có số lượng vốn khủng nhất và nhiều người chơi nhất, cho nên chúng ta sẽ chơi trên này nhá. Khi tạo tài khoản đăng nhập trên Binance rồi chúng ta sẽ nhìn thấy cái màn hình tương tự như này nhá. Và trade thì đơn giản, này mình có hướng dẫn trong cái phần tạo tài khoản hướng dẫn chơi đấy nhá. Thì các bạn sẽ chọn bất cứ đồng coin nào, cách mua bán cũng khá đơn giản. Mua bán thì mình đã nói rồi ha. Mua bán này chúng ta sẽ vào phần mua và bán ở đây này, nhập giá và khối lượng, bấm mua và bán, đơn giản vậy thôi. Thì trong cái phương pháp đầu tư về crypto thì holder này và trade và đánh margin thì cụ thể và là trade và hold nó giống nhau, là mua với bán. Hold thì đơn giản, chúng ta sẽ mua một cái đồng coin đấy và đợi một thời gian rất là dài, hold một thời gian rất là dài, có thể là vài tuần hoặc vài tháng hoặc là 1-2 năm, thì đó là hold. Còn trade thì các bạn thể giao dịch liên tục, có thể trong 1 giờ, trong vài ngày, trong vài tuần, thì đó là trade ha. Còn đánh margin là sử dụng đòn bẩy hay là sử dụng future thì các bạn sẽ sử dụng đòn bẩy. Thì cụ thể là trade và hold giống nhau, đó chính là mua và bán, giống màn hình, các bạn xem màn hình nhá. Thì khi bạn mua xong rồi thì các bạn sẽ vào ở trong cái vấn đề là bấm chỗ ví này, chỗ fiat và support, thì sẽ xem được cái tài khoản của bạn đã mua những con gì trong này. Đây là cái tài khoản của mình và mình đã mua những cái con mà mình đã báo với các bạn ở trên cái channel bên mình là báo kèo gì thì bên mình sẽ có trên này hết nha. Cụ thể bên mình đã báo ở trong channel thì mua con gì, giá nào, tất cả mọi thứ thì nhớ hồi nãy mình đã share link rồi ha, zone trên đấy và chơi theo thôi. Tiếp theo là mua, khi bên mình sẽ cho những các cái target bán thì các bạn sẽ chỉ lời và bán theo. Đây là cách đơn giản nhất. Còn cụ thể mà tham gia chơi phân tích như nào thì chúng ta phải học, và cái thời gian học thì nó mất rất nhiều thời gian, không thể nào chia sẻ trên một video được. Bây giờ mình sẽ chỉ một số cái mẹo nhỏ mà các bạn khi tham gia trade hold nhá. Thì các bạn cần đầu tiên là nạp tiền vào thị trường. Thì bấm vào phần mua crypto này bằng Việt Nam đồng nhá, chọn vào rồi P2P. Cái này mình ở trong video trước mình có đã hướng dẫn qua rồi, nhưng mà cụ thể thì các bạn hãy xem vào video hướng dẫn này. Chọn cái tiền đây là Việt Nam đồng nhá. Sau đấy các bạn chọn những người đang bán hoặc đang mua đô thì các bạn sẽ chọn mua hoặc là bán USDT. Sau đấy chuyển khoản cho họ, hay là họ sẽ chuyển khoản cho mình để bán số tiền đó đi, hoặc là các bạn sẽ mua thì chuyển banh cho họ, sau đấy người ta sẽ đưa đô cho bạn. Trên này giao dịch P2P bằng cách đơn giản đó là khi BNB đứng trung gian, ví dụ như cái chậu hoa này là trung gian là BNB, còn mình là người mua, bạn là người bán, thì khi mà mình muốn mua thì mình sẽ chuyển tiền banh cho bạn, sẽ lập một cái lệnh đơn giản là lệnh mua là 10.000 đô của bạn, thì cái lệnh Binance nó sẽ tự động khóa 10.000 đô của bạn ở trên Binance. Khi mà mình banh cho bạn đủ tiền vào đồng, sau đấy bạn bấm xác nhận rằng là bạn đã nhận đủ thì 10.000 đô này sẽ về tài khoản của mình. Nếu bạn chưa bấm xác nhận thì sẽ như nào, thì nó sẽ vẫn giữ nguyên ở đây cho đến khi nào giao dịch thành công. Nếu bạn không bấm xác nhận thì mình có bấm bên này, mình có quyền bấm khiếu nại. Cho nên là cái số tiền này giao dịch P2P là giao dịch ngang hàng,
cho nên là bạn sẽ không thể nào scam của mình được, hay là mình không bao giờ scam của bạn được. Nếu mình chưa chuyển tiền cho bạn thì bạn không bấm ok thì tiền sẽ không qua mình. Nếu như mà mình chưa, mà nếu mình đã chuyển cho bạn rồi nhưng mà bạn chưa bấm ok cho mình thì mình vẫn có thể khiếu nại support và gửi bằng chứng cho Binance. Binance vẫn sẽ phải mở cho mình cái số tiền này về tài khoản của mình. Cách đây là cách P2P ha, bán cũng tương tự như vậy, đảo ngược vị trí, mình là người mua và bạn là người bán, và ngược lại thôi ha. Cái việc trade và hold ấy thì mình cũng nhắc luôn, trade là chúng ta đánh trong ngắn hạn, cho nên chỉ cần biết được những con nào xu thế tăng ngắn hạn chúng ta có thể mua. Trade thì dành cho những người nào cập nhật thông tin nhanh và theo dõi nhanh, còn những người nào mà hold á, thì thường là chúng sẽ cao hơn, vì các bạn biết này, trade ấy là hay giống zigzag, mua bán, nhìn có vẻ sẽ chiều dài dài hơn so với hold, nhưng thật ra là những cái người trade như này thì họ sẽ không thể ăn được toàn bộ sóng cả, và những người hold thì sẽ ăn được dài hơn. Cho nên nếu các bạn lựa chọn cho việc trade và hold thì mình vẫn khuyên các bạn là hold sẽ tốt hơn và để tiết kiệm thời gian và đầu óc cho các bạn hơn. Còn nếu bạn trade thì chỉ dành những người rảnh và những người nào mà thật sự nhạy bén trong thị trường thì mới nên trade, ok không nào? Còn khi các bạn đam mê trade rồi thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để sử dụng đòn bẩy, làm thế nào để tăng cái tài sản của bạn nhanh lên và kiếm nhanh lên, ok ha? Bây giờ mình sẽ chỉ các bạn chỗ này nhá. Ở trên giao dịch thì có hai phần là giao dịch đơn giản là dịch nâng cao, cái này khá là bình thường thôi, chẳng qua là cái phiên bản thôi, không có gì cả. Những cái phần ký quý này là chính là đánh về margin. Cái cần ký quý này nó có một cái đặc biệt, đó chính là khi những cái đồng coin mà có cái phần x10, x5 ở phía sau đuôi này thì đều là đánh margin hết, đều là cho phép đánh margin x3, x5 hết. Cho đây x5 sẽ là x5, mà đây x10 sẽ là x10. Nếu nào chúng ta sẽ có hai cách để chơi, các bạn sẽ gửi đô vào trong này và mua, đó là dùng đô để ký quý. Thứ hai là các bạn sẽ gửi coin để vào. Thì cách của mình thường dùng sẽ như thế này này, các bạn sẽ ở phần support nhá, đây mình kéo xuống, ví dụ như mình đang chọn đây là con Bitcoin luôn, đánh con Bitcoin nhá, thì mình sẽ mua support. Ví dụ như mình đang có 500 đô ở đây, mình sẽ mua support, nhá, ấn vào đây toàn bộ, mua, rồi ấn mua nhá. Thì khi đó mình sẽ có một số lượng Bitcoin nhất định, đúng không ạ? Sau khi mua xong rồi thì mình sẽ làm như thế nào? Mình sẽ bấm vào phần margin. Ở đây có hai phần là margin cross và margin insulate. Insulate có nghĩa là chỉ đánh vị thế của riêng đồng coin đấy thôi, nó không liên quan đến các đồng coin khác. Còn đánh cross thì có nghĩa là bạn nạp bất cứ đồng coin nào ký quý thì có thể vay những đồng coin khác tương ứng. Hai cái này thì cụ thể như thế nào các bạn sẽ bấm vào phần cross và phần insulate để xem từng cái nhé. Ví dụ ha, vấn đề là ấn là ở insulate, thì khi mình gửi Bitcoin vào insulate thì mình chỉ được phép vay Bitcoin hoặc là vay đô ở Bitcoin thôi. Mà nếu mình vay đô ở Bitcoin thì cũng chỉ dùng được trong đấy thôi, không làm việc khác được. Còn nếu như mình vay ở cross thì khi mình gửi Bitcoin vào mình cũng có thể vay các đồng khác như vay ADA, TRX hay là vay BCH cũng được hết. Thì cross có nghĩa là dùng một con để ký quỹ để có thể vay những con khác, có thể vay đô hay vay những con khác. Còn insulate thì chỉ được vay con đấy hoặc là đô. Hiểu đơn giản vậy chưa? Mình khuyên các bạn là nếu như chơi thì các bạn có thể chọn là insulate. Nếu như sợ trường hợp là một cái lệnh thua các bạn sẽ ảnh hưởng những con khác thì hãy đánh insulate. Còn nếu các bạn muốn chơi mà theo kiểu trường vốn thì hãy đánh cross nha. Rồi chúng ta bây giờ chọn cross chẳng hạn đi, thì chúng ta có chữ chuyển đây này, hoặc là ấn vào mục này, chữ chuyển đây, thì các bạn sẽ chuyển từ phần support sang cross margin hoặc là insulate margin, được không nào? Thì các bạn sẽ chuyển đây là bit, các bạn bấm tối đa, sau đó bấm xác nhận. Đấy, thì bit của bạn sẽ được chuyển qua bên này để làm ký quỹ. Mình đã chuyển là 0,01 qua, hiện tại bên trong này đã có 0,027. Khi chuyển vào rồi chúng ta sẽ làm như nào? Chúng ta bấm vào vay. Đây, vì vay insulate cho nên là chúng ta sẽ được vay rất là nhiều đồng coin trên này. Đây, bất cứ đồng nào cũng được. Đó. Ví dụ như mình sẽ là vay con BCH chẳng hạn. Đấy. Thì mình có thể vay tối đa bao nhiêu? Mình vay được một con. Nghĩa là bỏ 0,02 bit mình vẫn có thể vay được một con BCH. Vậy khi BCH tăng giá thì mình sẽ bán BCH này đi. Sau đó BCH giảm xuống mình sẽ mua lại và mình sẽ trả lại số lượng BCH này. Nhớ bạn vay BCH thì bạn phải trả BCH bằng số lượng. Bạn vay đô bao nhiêu đô trả bấy nhiêu đô. Nhưng mà cách mình thường chơi tốt nhất đó chính là mình sẽ mua, ví dụ như mình đánh Bitcoin nhá. Mình đã vay vào, mình đã gửi Bitcoin vào rồi đúng không? Thì bây giờ mình sẽ vay con gì? Mình sẽ vay USDT. Bọc BUSD nha. USDT đi. Nghĩa là mình vừa gửi Bitcoin vào, hiện tại là Bit đang 375, mình ví dụ như mình dự đoán là Bit có thể lên 50.000 chẳng hạn, thì bây giờ mình sẽ vay là 37, mua Bit ở mức 37 và gửi vào. Sau đấy bây giờ mình sẽ làm gì? Mình sẽ vay USDT vào, bấm mắc. Thì mình vay được một số lượng đô, mình sẽ vay được một số lượng đô tương ứng. Nhưng mà đa phần các bạn đừng vay 100%, hay vay 75 hoặc 50 thôi. Sau đấy bạn vay xong rồi bạn làm gì? Bạn có đô đúng không ạ? Đây mình đang vay này, mình có đô rồi, thì chúng ta làm gì? Chúng ta lại tiếp tục mua thêm Bit. Vậy có nghĩa chúng ta đang tăng số lượng bit chúng ta mua đúng không ạ? Hồi nãy chúng ta chỉ mua được 0,01 thôi, nhưng bây giờ thêm bit và thêm tiền vào thì chúng ta đã mua được một phần tiếp, một cái số lượng bit tương ứng nữa.
Đây thì mua tiếp được 0,02 tiếp, vậy là chúng ta mua gấp đôi lần, đúng không ạ? Đó, vay xong rồi bây giờ nếu như mà lãi chúng ta làm gì ạ? Là bán toàn bộ số bit chúng ta có đi, và sau đấy vào phần trả để chúng ta trả nợ. Này, vào phần vay này, sau đây bấm vào phần trả nợ này. Dạ, nãy chúng ta vay cái gì nào? Vay đô đúng không? Bây giờ vào trả thôi. Là USDT. Chúng ta vừa bán bit ra toàn bộ giá 50.000 đúng không ạ? USDT. Bây giờ chúng ta trả này. Thế 100 nãy mình vay là 535 đô, mình ấn trả. Cái phí vay ở trên này cực kỳ rẻ, cho nên là chúng ta có thể vay thoải mái. Bên cạnh đấy khi các bạn vay xong rồi thì chúng ta có thể là, ví dụ các bạn vay là 5.000 đô, các bạn cũng có thể rút cái số đô đấy ra bên chuyển nhá. Vay cái đô đấy có thể rút ra chuyển sang phần support bình thường và có thể gửi sang tài khoản khác, thì điều đó là bình thường, miễn là các bạn thấy trả lãi đúng hạn và trả nợ đúng hạn là được rồi. Cho nên là không nhất thiết các bạn phải dùng ngay cách của mình là mua trực tiếp trên margin luôn, mà có thể rút sang gửi sang tài khoản mới C, gửi sang tài khoản khác để có thể mua cũng được. Ok, đấy, cái việc đấy sử dụng vay tiền nó đơn giản như vậy thôi. Đây là margin. Còn future thì sao? Cái này là cái cross nha, cái instrument nó tương tự nha. Ok, thì nó sẽ vận ở phần phái sinh, được chưa? Nó sẽ có cái hợp đồng USDM và COIM. Thì trong hai cái này thì mình khuyên các bạn nên chỉ chơi USDM thôi, là chúng ta sẽ sử dụng đô để ký quỹ đánh các đòn bẩy khác, đánh thị trường coin khác, chứ đừng là mua coin và sử dụng những cái margin hồi nãy nhá. Vì sao không làm như vậy? Vì là khi mà nếu bạn đoán sai á, thì cái việc mà cái số tiền ký quỹ, ví dụ như bạn gửi một bit vào làm ký quỹ là giá 30.000 đô đi, bây giờ giá ấy, các bạn đoán đúng thì nó không sao hết, nó quá ngon luôn, tăng double lên. Nhưng mà nếu bạn đoán sai thì 30.000 đô này nó sẽ giảm xuống, là bây giờ tiền ký quỹ của bạn không phải 30 là chỉ còn 15 thôi, thì cái số lượng ký quỹ của bạn bị giảm, dẫn tới cái lệnh của bạn nhanh cháy gấp đôi, thì dẫn tới nó sẽ bị thua cực kỳ nhanh. Cho nên mình không khuyến khích các bạn là sử dụng hợp đồng coin M để mua, nghĩa là sử dụng coin để ký quỹ để mua, mà các bạn sử dụng đô để ký quỹ vào để mua thì tốt hơn nha. Thì chúng ta sẽ bỏ qua phần coin M này đi, đánh tập trung vào cái USD này. Tương tự thôi, chúng ta cũng sử dụng cái đô và gửi nó vào đây, cái phần đây, cái dấu này, cái dấu chéo này chưa, chuyển tiền vào đấy, chuyển từ support này chuyển vào hợp đồng USDM này chưa, bấm toàn bộ này, sau đấy gửi vào, hoặc là chuyển đổi ngược lại rút ra. Đấy, hiện tại đang có 11.000 đô trong này, có thể rút ra đấy. Đây là mình đang đánh là cặp BUSD, đang trong này nó có 11.000 đô ha, thì chuyển vào chuyển ra rất đơn giản thôi, chỉ bấm nút này là xong ha. Sau khi gửi vào thì mình cũng hướng dẫn luôn là ở trên này có cái phần cross và X20, thì mình chỉ các bạn này, cái cross là giống tương tự như hồi nãy ở trên margin nhá, nghĩa là các bạn có thể sử dụng đánh rất là nhiều đồng khác nhau, và cái việc lãi và ký quỹ thì mình có cho chia sẻ trong video ở dưới, tí nữa bạn xem màn hình nhá. Ok, cái này mình đã nói rồi ha. Tiếp theo là cái intraday cũng tương tự ha. Đó, cái đòn bẩy các bạn có thể chỉnh thoải mái này, mình thường thấy đánh là khoảng dưới 30 đổ lại thôi, đừng đánh trên 30, vì đánh đòn bẩy càng cao tỷ lệ cháy càng lớn. Vì sao là như thế? Vì biên độ trong crypto nó rất là lớn, nó tăng giảm 5% rất là nhanh. 5% mà nhân 20 thì bằng bao nhiêu? Là bằng 100%. Cho nên là khi tăng 5% mà là bạn đánh x20 thì bạn đang tăng x2 tài khoản. Nhưng nếu mà nó giảm 5% thì bạn đã cháy tài khoản rồi. Cho nên là cái việc bạn đánh x20 thì phải cực kỳ cẩn trọng. Thì mình khuyên là nếu bạn đánh tối đa nên đánh 30 đổ xuống, đừng có ham đánh 50 hay 100 thì rất dễ cháy. Ok ha. Trên này thì nó cũng sẽ báo một số chỉ số như tỷ số về cái việc lời bao nhiêu, lỗ bao nhiêu và giá bao nhiêu cháy khi bạn vào lệnh. Thì cụ thể bạn cứ trải nghiệm đi, chơi thử 10 đô sẽ biết ngay. Ok ha. Vì bạn chơi thử một lệnh thế học hỏi nhanh hơn so với mình mô tả thế này rất là nhiều lần. Thì đây chính là cách đánh về đòn bẩy future và margin. Thì mình khuyến khích các anh chị em người mới ấy, thì hãy chơi là holder, sau đấy khi thắng lớn rồi hãy tập chơi là trader, sau đấy mới là chơi về margin và chơi về future. Không khuyến khích tất cả những anh em người mới không biết cái gì cả chơi future và margin nhé, vì đây là cái cách rất là khó chơi và cần phải người có tâm lý cứng và vững vàng. Nãy giờ thì mình đã chia sẻ cho anh chị em cái cách mà những người mới tham gia vào thị trường này rồi. Tham gia cách nhảy dưới nhất là holder, trader và đánh margin future đòn bẩy ha. Thì nhớ lại mình nhắc nhá, nên đánh holder cho những người mới bắt đầu, và sau khi bạn giỏi rồi thì bạn hãy chơi trader để tập lướt sóng. Tập lướt sóng giỏi rồi thì mới đánh về margin và future, chứ đừng nhảy vào margin future đầu tiên, vì thường tất cả những người mới tham gia future và margin đầu tiên đều mất tiền cả, vì đó là cái thứ cực kỳ dễ mất tiền, dễ cháy nếu bạn không giỏi. Nó giống như các bạn đi xe đua vậy đó, nếu bạn chưa giỏi về lái xe mà lái xe đua thì kiểu gì tai nạn cũng rất dễ xảy ra. Ok ha.
Đây là cái video hướng dẫn các anh em người mới tham gia thị trường crypto kiếm tiền và phương pháp đơn giản nhất, đó là hold, trade và margin. Mình là Hoàng Thiện đến từ Chơi Coi Việt Nam. Cụ thể chi tiết thì mình đã dẫn các cái video link để các bạn xem rồi. Xin cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video này. Nhớ theo dõi series tiếp theo của mình, series 2 và 3 nhé. Cảm ơn các bạn. Mình là Hoàng Thiện đến từ Chơi Coi Việt Nam. Nhớ bấm like, subscribe giúp mình, share video để cảm thấy có ích. Cảm ơn các bạn.